Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 71, sau khi Diệp Phàm được thần vương Khương Thái Hư trợ giúp, anh ấy đã gặp được cơ duyên và lấy được Nguyên Thiên Thư. Lúc này, đi sâu vào bên trong Tử Sơn, Diệp Phàm lại vô tình gặp được đạo tràng của Vô Thủy Đại Đế nổi lên ngay trước mắt. Thế vậy, Diệp Phàm suy nghĩ một hồi, sau đó với bản tính tò mò của mình, Diệp Phàm cũng liền phóng người đi vào bên trong đó và xem thử. Đến khi đi vào bên trong, Diệp Phàm nhìn thấy rất nhiều thứ kỳ lạ. Bất chợt, phía trước anh ấy xuất hiện một cuốn kinh thư khổng lồ đang tỏa sáng. Lại gần cuốn kinh thư này rồi nhìn kỹ lại, Diệp Phàm thấy trên đó ghi 3 chữ Vô Thủy Kinh. Tới đây, Diệp Phàm hiểu đây chính là cổ kinh của Vô Thủy Đại Đế. Đảo mắt nhìn một chút, Diệp Phàm còn thấy được xung quanh cuốn cổ kinh này còn có chữ viết của Khương Thái Hư, ngay cả ông cũng không mở được nó. Thế nhưng, Diệp Phàm không cam lòng, anh ấy rất nhanh đã kết ấn, nương theo bàn tay khẽ động, vận dụng hư không thuật, một bàn tay từ trong hư không bất ngờ xuất hiện rồi ập xuống quyển kinh kia và chụp lấy. Giờ khắc đó, Diệp Phàm muốn lật từng trang và xem thử. Đáng tiếc, thứ này anh ấy vẫn không thể mở nó ra. Cuối cùng, Diệp Phàm đành phải từ bỏ ý định đó và trở ra bên ngoài. Rất nhanh, thân thể bay đi, Diệp Phàm vận dụng hư không thuật phóng người về phía trước và mau chóng tìm đường ra. Không lâu sau, rốt cuộc Diệp Phàm cũng tới được mỏ quặng bỏ hoang lúc trước mình đi vào. Suy nghĩ một hồi, Diệp Phàm có cảm giác như thứ gì đang đi theo mình. Thế nhưng quay đầu nhìn lại, anh ấy vẫn không thấy gì cả. Đến đây, Diệp Phàm hít sâu một hơi, sau đó anh ấy liền phóng ra một luồng sóng âm về phía trước. Khi sóng âm phóng về phía cửa hang, nó đã liền bị phá nát. Diệp Phàm thấy vậy cũng nhanh chóng phóng qua cửa hang và trở ra bên ngoài. Cũng trong lúc đó, ở tại Sơn Thôn, sau khi hai con báo đi về, do lấy được rất nhiều nguyên, thế nên dân làng ở đây đã tổ chức một buổi liên hoan hát hò và ăn uống vô cùng náo nhiệt. Thế nhưng, đang trong lúc cả làng đang say sưa thì đột nhiên xuất hiện một người báo tin về làng biết có thú dữ tấn công dê mà họ nuôi. Thế vậy, tất cả chạy tán loạn đề phòng kẻ địch. Bất chợt, đang trong lúc mọi người cảnh giác thì cái chuông của tên mập đang ngồi bị hất văng, tên mập bị bắn mạnh lên cao. Ngay sau đó, Diệp Phàm cũng liền xuất hiện khiến dân làng hết hồn. Tiếp theo, sau khi gặp lại dân làng cùng vị tộc trưởng, Diệp Phàm đã liền nói tất cả cho mọi người biết và đưa Nguyên Thiên Thư cho vị tộc trưởng xem. Thế nhưng, vị tộc trưởng nói mình đã già, Diệp Phàm nắm giữ nó chính là việc chính xác nhất. Bởi thế, ông đã đưa Diệp Phàm cất nó đi. Xong xuôi, Diệp Phàm làm gì đó, chiếc đỉnh trước mắt anh ấy đột nhiên hóa khổng lồ rồi phát sáng, khiến mọi người ở đây kinh ngạc. Cứ thế màn đêm qua đi, ngày hôm sau, Diệp Phàm đã đi lên một đỉnh núi. Sau đó, anh ấy liền lấy Nguyên Thiên Thư ra và nghiên cứu nó. Nhất thời, từng trang giấy bay ra, bọn nó tạo thành một hình tròn và xoay quanh thân thể Diệp Phàm, cứ thế đưa anh ấy vào cảm ngộ. Thời gian trôi qua, Diệp Phàm vẫn ngồi tại chỗ và nghiên cứu từng trang của Nguyên Thiên Thư, cho đến cuối cùng, Diệp Phàm rốt cuộc cũng có cảm ngộ. Đến đây, Diệp Phàm lặng yên suy nghĩ. Ngay sau đó, anh ấy liền trở về thôn. Không lâu sau, Diệp Phàm dẫn tên mập đi tới một tòa thành lớn. Lần này, hai người quyết định sẽ đi thử tay nghề một chút. Rất nhanh, hai người đã đi vào bên trong một tòa tủ lâu. Ở đây có một thứ thu hút rất nhiều người tới, đó là vì ở đây có đổ thạch, chỉ cần ai tìm ra thứ có giá trị. Như vậy, phần thưởng với họ là vô cùng hậu hĩnh, Diệp Phàm cũng muốn xem tay nghề của mình một chút. Không lâu sau, chiếc bàn để đầy khoáng thạch chia thành từng ô cũng được mở ra. Ngay sau đó, người hướng dẫn kia xoay chiếc la bàn. Nhất thời, từng dòng ký tự cũng sáng lên, Diệp Phàm chọn lấy một ô có thứ mà mình muốn. Sau đó, viên đá liền được chuyển vào trong một chiếc hòm. Khi chiếc hòm mở ra, nó liền tỏa ra ánh sáng vô cùng huyền bí. Ngắm nghía một hồi, Diệp Phàm nhìn chiếc hòm kia đang cắt khối đá làm hai. Sau một hồi, khi viên đá được xẻ ra, nó liền để lộ ra một khối nguyên. Đến đây, mọi người vô cùng kinh ngạc, bọn họ cũng không hiểu sao trong khối đá phế phẩm đó lại có nguyên nữa. Cứ như thế, Diệp Phàm cùng hai con báo say sưa đổ thạch. Tuy nhiên, trong lúc bọn họ đổ thạch thì bất chợt rắc rối lại tìm tới. Lần này, có người muốn cá với bọn họ, nếu ai đổ thạch và tìm được nguyên sẽ là người chiến thắng. Và tất nhiên, phần thưởng dành cho họ cũng là cực kỳ hấp dẫn. Bởi vậy, Diệp Phàm cùng hai con báo liền bị cuốn vào cuộc vui. Liệu rằng tiếp theo, Diệp Phàm sẽ cùng hai con báo kia gây ra chuyện gì? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé! Tập 72 đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.